Tội nghiệp con trai, chờ mẹ mới mẹ đi đâu không biết, chưa chịu về với lại thiên đường. Mười hai giờ rồi, mới về 10 giờ, giờ đi đâu không về cho con bú. Con lại ở với ba này, tội nghiệp kệ. Con nhớ mẹ chưa không con? Tội buồn ngủ chưa? Hả? Gia đình. Cười lên. Nào, cười lên. Chiêm, chiêm, chiêm. Con trai.